chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một loại slime chỉ với không thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một loại slime nhưng không đơn thuần là dung dịch rửa miệng với hồ đâu, còn một số nguyên liệu khác như là phấn baby nè, đúng rồi, mà cũng không thể là xíu sữa tắm được nữa. Và ngoài ra chúng ta còn phải có đó chính là đồ đựng đồ khuấy nè, dung dịch rửa miệng, mà cái này thì mình đã pha sẵn nước nha, hồ nha các bạn. Rồi ok, giờ chúng ta bắt đầu thôi. Còn cái đồ đựng đồ khuấy này là mình mới rửa. Ok, bắt đầu. Mà mấy bạn ơi, mình nói trước là cái này làm thì phải còn có dung dịch rửa miệng nha, thiếu không được đâu. Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thôi. Thì bây giờ các bạn sẽ cho hồ các bạn sẽ cho hồ vào, mình cho một xíu. Rồi tiếp theo các bạn sẽ cho nước vào cũng được, nhưng mà ở đây mình đã rửa nên là nó hơi bị nhiều nước hay gì rồi. Rồi ok, bây giờ các bạn sẽ cho phấn baby vào. Các bạn nhớ nha, khuấy làm sao cho nó đừng có bị đặc lại nha. Rồi bây giờ khúc này mình phải khuấy từ từ thôi nha các bạn. Các bạn không nên khuấy quá nhanh hoặc là khuấy mạnh đâu, bởi vì phấn baby nó rất là nó rất là bụi á, bụi nó sẽ bay vô mắt hoặc là vô gì đó thì rất là nguy hiểm, bay vô miệng nữa. Mình đang nói nè, nên là mình phải không nói khi khuấy nha. Ok, bây giờ tụi mình sẽ để một xíu sữa tắm vô nha. Các bạn cho mình một tí xíu bởi vì mình phải mắc mở sữa tắm ra nữa. Để cho nó mềm mại hơn thì các bạn để sữa tắm vào. Rồi ok, bây giờ các bạn sẽ khuấy lên. Đây là cái sữa tắm của chúng ta. Để cho nó mềm mại hơn chúng ta là cần để sữa tắm nha mấy bạn, chứ không nó sẽ rất là cứng luôn. Ok, bây giờ chúng ta sẽ để dung dịch rửa miệng để pha nước vào. Rồi nó đã bắt đầu đông lại nữa. Đó. Các bạn sẽ khuấy lên. Thì các bạn không cần sữa tắm cũng được. Không cần sữa tắm thì nó sẽ hơi bị cứng ha, và chơi nó sẽ không thích tay ra lắm. Cho nên là mình nghĩ cách tốt nhất là nên lấy sữa tắm, có nghĩa là nên để sữa tắm đó các bạn. Rồi nhìn nó hơi dính tay ha, nhưng mà mình nhìn nó rất là thích mắt đúng không các bạn, nhưng mà nó chưa thành slime lắm đâu. Bây giờ mình sẽ để thêm một chút xíu nữa.
mình tháng 300 500 vậy đó. Wow. Bây giờ coi là ấy không? Trà đường hết trơn, trà đường nữa rồi. Đây, bởi vì mình đã để sữa tắm vô chứ không thôi nó không có được mềm đâu mấy bạn. Rồi và bây giờ mình đang gặp rắc rối với lại một số nước này đây. Đúng rồi, nếu như các bạn không có để một trong hai thành phần đó cũng được. Không để phấn baby thì nó sẽ mềm mại hơn, nó không có cứng. Còn không để sữa tắm thì nó sẽ bị cứng lại và chơi sẽ không thích tay. Thì mình nghĩ nhà bạn nào cũng phải có sữa tắm đúng không nè? Không có sữa tắm mà tắm bằng nước thì hơi kinh khủng luôn. Đúng rồi, nếu như mà nhà bạn nào mà không có mua sữa tắm thì cũng có thể dùng xà bông cục hoặc là xà bông gội đầu cũng được nè. Hoặc là đúng lúc nhà bạn nào hết sữa tắm thì cũng có thể dùng xà bông gội đầu. Đúng rồi, riêng với lại xà bông cục thì không được nha mấy bạn. Thì mình không biết là sử dụng xà bông cục có sao không, nhưng mà sử dụng xà bông cục thì mình thấy không có được ổn lắm ha. Đó là ý kiến riêng của mình thôi. Phải tiếp nha. Từ từ nó bị không có đông lại mà nó lại bị nhão ra mấy bạn. Rồi bây giờ mình sẽ để cái dung dịch rau miệng này vào. Ok, bây giờ mình sẽ để thêm một xíu hột nữa vào. Nhìn rất là thích ha. Mình thích mát lắm luôn á. Rồi ok, chúng ta sẽ tiếp tục khuấy tiếp nha. Thì nó đã gần đông lại rồi. Nhìn màu trắng rất là đẹp luôn. Hút của trường con. Nhà mình cũng hút rồi không? Ok, bây giờ các bạn sẽ khuấy cho tới chừng nào mà nó hết dính chén luôn nha. Bây giờ thì nó cũng gần được rồi. Nhớ nha. Giữ lời nha. Giờ nó cũng đã gần hết dính bát rồi ha.
Thì mấy ngày nay mình cũng không có chơi với slime nhiều lắm ha. Khi mình làm xong rồi mình cũng cất à. Tận 100 đồng bạc mới ra đó. Đây. Chị mơ đỡ tiền luôn. Trên mạng qua nó ngày qua mới lên mình phải ở trên gì trên mạng mà trên đài của nước ngoài quay ở Việt Nam cái tờ giấy có giấy gì trời 100 đồng hay 100 ngàn cái lỗi không tiền từ giấy 100 ngàn khác cái này lúc tới dân có tiền giữa mình bữa đó mới không biết rồi đỡ tiền mình chết cái tiền là số vàng tiền gì đỡ tiền đủ vàng Rồi ok. Cái slime này chơi rất là đã luôn ha mấy bạn. Con nhỏ kìa trời, má nó kìa bởi vì tao ghét tao không có đi. Ok, bây giờ mình sẽ chơi tiếp thôi. Má ồ mấy má con người má hung cợn. Rồi nó hơi dính tay ha, nó hơi dính tay. Ghê. Bởi gì? Nhìn nó nhìn cái slime á bạn, nó rất là bóng luôn. Các bạn sử dụng phấn loại nào cũng được nha, nó không có hết loại độ bóng đâu nha. Nhìn cái slime rất là thích luôn. Rồi video của mình cũng đã hết rồi. Nếu như các bạn thích video này hãy like và share, subscribe giúp mình nha. Bye bye các bạn. Hẹn gặp lại tất cả các bạn trong video sau. Trời